Trong thời gian gần đây, tình hình Biển Đông không ngừng nóng lên. Quân đội Trung Quốc liên tục thị uy, đe dọa các láng giềng. Kéo theo đó là phản ứng dữ dội của Mỹ, thường xuyên cho tàu chiến và máy bay vào phô trương thanh thế trong khu vực. Các diễn biến này đã tô đậm thêm cho kịch bản về một cuộc chiến khốc liệt giữa hai siêu cường quốc. Để ngầm khẳng định kịch bản này, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin mới đây lên tiếng tuyên bố Mỹ sẽ thách thức Trung Quốc ở Biển Đông. Trong một động thái hữu nghị hiếm hoi giữa Bắc Kinh và Đài Bắc, nhà lãnh đạo Đài Loan chia sẻ với những mất mát của người dân Trung Quốc về trận lũ lụt kinh hoàng. Bất ngờ Trung Quốc gửi lời cảm ơn sự chia sẻ này. Liên quan đến quan hệ Mỹ-Nga, ông Biden tiết lộ lần đầu cảm thấy là lãnh đạo khi ngồi cùng với ông Putin. Các thông tin đáng chú ý khác, Hungary tổ chức trưng cầu dân ý về luật bị cho là kỳ thị LGBT. WHO hối thúc Indonesia mở rộng phạm vi áp dụng lệnh phong tỏa. Thủ tướng Úc xin lỗi vì không đạt mục tiêu tỷ lệ tiêm chủng. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Chào mừng quý vị cùng đến với bản tin Thế giới hôm nay trên kênh truyền hình FBNC. Tôi là Phi Yến. Mở đầu bản tin hôm nay vẫn là một thông tin về mối quan hệ giữa Trung Quốc và Mỹ. Mới đây thì Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin cho biết Mỹ sẽ tăng cường hợp tác với các nước Đông Nam Á nhằm thách thức việc mở rộng các hoạt động quân sự của Trung Quốc ở Biển Đông. Tuyên bố này được ông Austin đưa ra trong cuộc họp báo trước khi lên đường thăm 3 nước Đông Nam Á là Singapore, Việt Nam và Philippines. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin mới đây cho biết Mỹ sẽ tăng cường hợp tác với các nước Đông Nam Á nhằm thách thức việc mở rộng các hoạt động quân sự của Trung Quốc ở Biển Đông. Tuyên bố này được ông Austin đưa ra trong cuộc họp báo trước khi lên đường đến thăm 3 nước Đông Nam Á là Singapore, Việt Nam và Philippines. Khi nhắc đến Trung Quốc, ông Austin nêu rõ, chúng tôi không tin rằng một quốc gia nào đó có thể tự ý thay đổi các quy tắc quốc tế, hoặc tồi tệ hơn là xóa bỏ chúng. Tôi cũng sẽ thể hiện rõ quan điểm của nước Mỹ đối với những tuyên bố vô căn cứ của Trung Quốc ở Biển Đông. Ông nhấn mạnh, Mỹ sẽ hợp tác chặt chẽ với các đối tác để cập nhật và hiện đại hóa các khả năng của các bên, nhằm cùng nhau chống lại những hành động gây hấn và cưỡng ép mà các bên đang phải đối mặt. Ông Austin là thành viên nội các đầu tiên của Tổng thống Joe Biden thực hiện chuyến thăm Đông Nam Á kể từ khi ông Biden nhậm chức trong hơn 6 tháng qua. Giới phân tích cho rằng chính quyền Biden có ý định đẩy mạnh chiến lược kiềm chế các hoạt động quân sự của Trung Quốc ở Biển Đông bằng cách chứng minh tầm quan trọng của Đông Nam Á đối với Mỹ. Sau khi đại diện thương mại Hoa Kỳ Katherine Tai ủng hộ Úc trong các tranh chấp thương mại với Trung Quốc, trong một cuộc họp báo thường kỳ vào ngày 22 tháng 7 vừa qua, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc ông Triệu Lập Kiên tuyên bố Mỹ nên sửa chữa những sai lầm của mình thay vì đưa ra những bình luận vô căn cứ. Trong một cuộc họp báo thường kỳ ở thủ đô Bắc Kinh, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc ông Triệu Lập Kiên cho biết những bình luận của Mỹ là sai. Các nhận xét của Mỹ là hoàn toàn đảo ngược trắng đen. Căng thẳng giữa Trung Quốc và Úc là do Úc can thiệp quá nhiều vào công việc nội bộ của Trung Quốc, làm tổn hại đến lợi ích của chúng tôi, đồng thời gây ra sự khiêu khích bằng cách áp dụng các hành vi thương mại phân biệt đối xử chống lại Trung Quốc. Trước đó vào ngày thứ Tư, đại diện thương mại Mỹ bà Katherine Tai cho biết Mỹ đang theo dõi sát sao căng thẳng thương mại giữa Úc và Trung Quốc để hỗ trợ Canberra giải quyết các hành động chèn ép, bắt nạt trong kinh tế do chính quyền Bắc Kinh gây ra. Vừa qua, nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn đã bày tỏ sự cảm thông với những người bị ảnh hưởng bởi trận lũ lụt ngàn năm có một ở thành phố Trịnh Châu, Trung Quốc. Người phát ngôn văn phòng lãnh đạo ông Xavier Zhang cho biết, bà Thái gửi lời chia buồn với những gia đình các nạn nhân và hy vọng rằng các khu vực bị ảnh hưởng thiên tai sẽ sớm trở lại bình thường. Vào ngày 21 tháng 7, thông qua phát ngôn viên của mình, nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn đã bày tỏ sự lo lắng, đồng thời gửi lời chia buồn động viên đến gia đình các nạn nhân và hy vọng cuộc sống tại Trịnh Châu, Hà Nam sẽ sớm trở lại bình thường. Cùng ngày, công ty Foxconn Industrial Internet của Đài Loan có trụ sở tại Thâm Quyến, Trung Quốc, cũng cho biết thêm họ sẽ tài trợ 100 triệu nhân dân tệ cho thành phố Trịnh Châu khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra. Theo Reuters, trong những năm gần đây, các lãnh đạo quốc dân đảng chủ trương quan hệ ôn hòa với Trung Quốc đại lục và được chính quyền Bắc Kinh hồi đáp. Ngược lại, bà Thái Anh Văn và các quan chức khác thuộc Đảng Dân Chủ Tiến bộ Đài Loan bị đại lục xem như các thành phần chủ xướng ly khai. Quan hệ giữa hai bờ eo biển Đài Loan đã căng thẳng từ năm 2016 đến nay sau khi bà Thái lên nắm quyền. Trung Quốc xem Đài Loan là một phần lãnh thổ không thể tách rời và không loại trừ khả năng dùng đến vũ lực để thu hồi. Chính quyền Bắc Kinh đã đóng băng các kênh liên lạc chính thức với Đài Bắc từ năm 2016, đồng thời gia tăng sức ép quân sự và ngoại giao lên vùng lãnh thổ này.
Vào tháng 5 và tháng 6, Bắc Kinh đã chủ động đề nghị được giúp đỡ khi dịch Covid-19 bất ngờ bùng phát mạnh tại Đài Loan. Tuy nhiên, Đài Bắc liên tục phớt lờ và cho rằng Trung Quốc có động cơ chính trị sau vụ việc này. Ngay sau đó, trong một thông báo ngắn ngày 22 tháng 7, Văn phòng Sự vụ Đài Loan của Trung Quốc cảm ơn các bên liên quan tại Đài Loan và người dân đã thể hiện sự lo lắng và chia sẻ với khu vực gặp thiên tai thông qua nhiều hình thức. Cơ quan này cũng cảm ơn các công ty Đài Loan vì đã gửi tiền và vật chất cứu trợ người dân bị thiệt hại. Đây được coi là động thái hữu nghị hiếm hoi giữa Bắc Kinh và Đài Bắc trong những năm gần đây. Từ khi bà Thái nắm giữ vị trí lãnh đạo Đài Loan vào năm 2016, Trung Quốc đã cắt đứt cơ chế đối thoại chính thức giữa hai bên. Mối quan hệ xuyên eo biển Đài Loan leo thang căng thẳng gần đây khi Trung Quốc tăng cường hoạt động quân sự và để ngỏ ý định tái thống nhất. Quay lại với trận lụt kinh hoàng ở Trung Quốc, chính quyền Bắc Kinh mới đây đã điều động các lực lượng ứng phó thiên tai khẩn cấp đến thành phố Trịnh Châu, miền trung nước này để thực hiện các công tác khắc phục thiên tai sau khi thành phố này hứng chịu trận mưa lớn ngàn năm có một. Trận mưa lớn kéo dài trong 3 ngày kể từ ngày 18 tháng 7 với lượng mưa đạt gần mức trung bình hàng năm đã khiến thành phố Trịnh Châu, thủ phủ tỉnh Hà Nam, Trung Quốc phải chịu nhiều ảnh hưởng. 12 người thiệt mạng, hàng ngàn người buộc phải sơ tán, cùng nhiều cơ sở hạ tầng bị hư hại nặng là những thiệt hại ban đầu được ghi nhận tại thành phố này. Kể từ khi cơn mưa bắt đầu ngớt vào hôm thứ Tư 21 tháng 7, giới chức Trịnh Châu đã triển khai hoạt động thoát nước ở trung tâm thành phố với đội công nhân hối hả nạo vét trên từng con đường. Hiện hệ thống giao thông đường bộ cơ bản đã được khắc phục, trong khi đó lãnh đạo thành phố cho biết sẽ phục hồi nguồn cung cấp điện vào thứ Sáu và đưa các dịch vụ đô thị trở lại bình thường vào thứ Bảy, ngày 24 tháng 7. Thêm vào đó, Văn phòng Thông tin của chính quyền địa phương Trung Quốc mới đây thông báo một cơn lốc xoáy đã quét qua một ngôi làng ở thành phố Bảo Định thuộc tỉnh Hà Bắc, miền Bắc nước này, cướp đi sinh mạng của ít nhất 2 người và phá hủy nhiều ngôi nhà cùng nhiều cơ sở hạ tầng. Một người dân sinh sống trong khu vực cho biết gió rất mạnh, có cấp độ từ 14 đến 15. Cơn lốc xoáy xuất phát từ phía đông nam của ngôi làng và hoành hành trong suốt nửa giờ đồng hồ. Lực lượng cứu hộ ngay lập tức được cử đến hiện trường và nhanh chóng tiến hành sửa chữa khẩn cấp các tuyến cáp điện, đường dây dẫn bị hư hỏng nhằm ngăn chặn thêm bất kỳ tai nạn đáng tiếc nào xảy ra. Hiện thì công tác cứu hộ, cứu trợ vẫn đang được triển khai. Chuyển sang một thông tin liên quan đến mối quan hệ giữa Nga và Mỹ, thưa quý vị. Tổng thống Mỹ Joe Biden mới đây cho biết lần đầu tiên ông cảm thấy mình là nhà lãnh đạo của thế giới tự do khi ngồi đối diện với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Trong một sự kiện được phát sóng trên truyền hình tối 21 tháng 7, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết ông lần đầu tiên cảm thấy mình là nhà lãnh đạo của thế giới tự do khi ngồi đối diện với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Cụ thể, ông nói, có lẽ bạn đã từng nghe thấy cụm từ lãnh đạo của thế giới tự do. Tôi nhận ra điều đó khi ngồi đối diện với ông Putin, một người tôi biết và ông ấy biết tôi là ai. Tôi biết ông ấy là ai, ông ấy biết tôi muốn nói gì và có thể làm những gì tôi nói. Sau cuộc gặp trực tiếp đầu tiên tại Geneva, Thụy Sĩ vào tháng 6 vừa qua, hai vị tổng thống tuyên bố ý định khởi động đối thoại ổn định chiến lược toàn diện và bắt đầu tham vấn về an ninh, kiểm soát vũ khí và trao đổi tù nhân. Trước hội nghị thượng đỉnh, ông Biden từng gọi người đồng cấp Nga với những từ như cứng rắn hay đối thủ xứng tầm. Cuộc gặp diễn ra ngay sau khi ông Biden tới châu Âu dự hội nghị thượng đỉnh G7 và NATO. Căng thẳng Mỹ-Nga gia tăng sau khi một báo cáo tình báo của Mỹ về việc Nga bị cáo buộc có vai trò trong vụ tấn công mạng nhằm vào công ty phát triển phần mềm SolarWinds của Mỹ và có ý định can thiệp vào cuộc bầu cử tổng thống năm 2020. Hôm thứ Năm 22 tháng 7, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman đã có cuộc gặp chính thức Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Chung Eui-yong tại thủ đô Seoul, Hàn Quốc, trong khuôn khổ chuyến công du tới châu Á của bà. Tại cuộc gặp, ông Chung bày tỏ chuyến thăm của bà Sherman cùng các quan chức ngoại giao Mỹ sẽ tăng cường mối quan hệ song phương giữa hai nước trong các vấn đề khu vực, bao gồm cả tình hình bán đảo Triều Tiên. Cũng theo thông tin trên, trước khi tới Hàn Quốc, bà Sherman đã có chuyến công du tới thủ đô Tokyo, Nhật Bản để tham dự một cuộc họp ba bên với các lãnh đạo đồng cấp của Hàn Quốc và Nhật Bản vào một ngày trước đó, tức 21 tháng 7. Sau cuộc họp, cả ba nước đều thống nhất đưa ra một thông điệp rõ ràng trong các chính sách phối hợp ứng phó với Triều Tiên, trong bối cảnh Triều Tiên từ chối lời yêu cầu ngoại giao của Mỹ kể từ khi ông Joe Biden thay thế ông Donald Trump tiếp quản chức vụ Tổng thống Mỹ. Vừa qua, Bộ Ngoại giao Ấn Độ thông báo nhận lời mời của Ngoại trưởng nước này, Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc khóa 76, kiêm Ngoại trưởng Maldives Abdullah Shahid đã bắt đầu thăm New Delhi từ ngày 22 đến 24 tháng 7, thưa quý vị. Nhận lời mời của Ngoại trưởng Ấn Độ, Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc khóa 76, kiêm Ngoại trưởng Maldives Abdullah Shahid đã bắt đầu thăm New Delhi từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 7.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, ông Shahid chào Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi, hội đàm với Ngoại trưởng Jaishankar để trao đổi các vấn đề quốc tế, đa phương và khu vực quan trọng mà hai bên cùng quan tâm và phát biểu tại Hội đồng Ấn Độ về các vấn đề thế giới ICWA. Đây là dịp để Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc trao đổi quan điểm về một số thách thức toàn cầu mà cơ quan này đang phải đối mặt, đồng thời nhắc lại cam kết tuân thủ chủ nghĩa đa phương của Ấn Độ. Ấn Độ là quốc gia đầu tiên mà ông Shahid tới thăm chính thức với tư cách Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc kể từ khi được bầu hôm 7 tháng 6. Trước đó, ông đã đến thăm Ấn Độ hồi tháng 4 trên cương vị Ngoại trưởng Maldives. Maldives chiếm vị trí trung tâm trong chính sách láng giềng trên hết của Ấn Độ và tầm nhìn Saga của Thủ tướng Modi. Các cuộc thảo luận được kỳ vọng tạo thêm động lực cho mối quan hệ ngày càng mở rộng giữa hai nước. Mới đây, chính phủ Hungary cho biết sẽ tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý về luật mới có liên quan đến đồng tính và chuyển đổi giới tính sau khi quốc gia này liên tục vấp phải sự chỉ trích mạnh mẽ từ Liên minh châu Âu EU. Trước những sự chỉ trích mạnh mẽ từ Liên minh châu Âu cũng như người dân trong nước về bộ luật được cho là kỳ thị LGBT, thì mới đây chính phủ Hungary đã tuyên bố sẽ thực hiện một cuộc trưng cầu dân ý về bộ luật trên. Theo Thủ tướng Viktor Orbán, nội dung khảo sát sẽ bao gồm 5 câu hỏi về việc có ủng hộ trẻ vị thành niên được chia sẻ nội dung mang tính chất tình dục và có khả năng ảnh hưởng đến sự phát triển của trẻ hay không. Song, ông Orbán lại không tiết lộ cụ thể thời điểm thực hiện cuộc trưng cầu dân ý. Kể từ khi thông qua luật cấm chia sẻ những nội dung liên quan tới đồng tính, luyến ái hay chuyển đổi giới tính đối với trẻ dưới 18 tuổi vào ngày 15 tháng 6 vừa qua, thì chính phủ Hungary không những gặp nhiều sự phản đối dữ dội từ các nhóm nhân quyền và các đảng đối lập, mà còn bị các nhà lãnh đạo EU lên án và đe dọa sẽ trừng phạt nếu không rút lại bộ luật trên. Tuy nhiên, thì giới chức Hungary cho rằng đạo luật trên không vi phạm quyền của những người đồng tính và chuyển đổi giới tính, mà được đưa ra nhằm bảo vệ quyền của cha mẹ trong việc lựa chọn cách giáo dục con cái của họ. Chuyển sang một thông tin về môi trường, thưa quý vị. Hội nghị cấp bộ trưởng môi trường, khí hậu và năng lượng của nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 đã chính thức diễn ra tại Naples, Ý, từ ngày 22 đến 23 tháng 7. Chủ đề chính của hội nghị Naples bao gồm chống biến đổi khí hậu, đẩy nhanh quá trình chuyển đổi sinh thái, làm cho các dòng tài chính phù hợp với mục tiêu của Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu, những cơ hội để phục hồi bền vững và bao trùm nhờ các giải pháp công nghệ sáng tạo của ngành năng lượng và xây dựng các thành phố thông minh có sức chống đỡ và bền vững. Vào ngày 22 tháng 7 vừa qua, thì hội nghị cấp bộ trưởng môi trường, khí hậu và năng lượng của nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 đã chính thức diễn ra tại Naples, Ý và kéo dài đến hết ngày 23. Hội nghị được chia thành 2 phiên, trong đó thì các nhà lãnh đạo sẽ thảo luận về cách bảo vệ và quản lý các nguồn vốn thiên nhiên, tìm ra cách thức hợp tác với các quốc gia hàng đầu khác trong nỗ lực chung để sử dụng bền vững và khép kín các nguồn tài nguyên, như các chính sách bảo tồn đa dạng sinh học bằng cách mở rộng các khu bảo tồn để phục hồi các loài có nguy cơ tuyệt chủng. Cuộc họp của các bộ trưởng khí hậu và năng lượng ngày 23 tháng 7 có 4 phiên họp, các thành phố và hành động vì khí hậu, phục hồi bền vững và chuyển đổi năng lượng sạch, dòng tài chính phù hợp với Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu, an ninh năng lượng và tình trạng đói năng lượng. Thưa quý vị, chưa có năm nào mà những tác động của biến đổi khí hậu lại trở nên rõ nét như năm nay. Hết mưa lớn, cháy rừng, nắng nóng đến chết người. Giờ đây thì Arapapetis, một hẻm núi du lịch nổi tiếng của Thổ Nhĩ Kỳ, nằm ở phía tây nam của đất nước, cũng đang chịu ảnh hưởng nặng nề khi đang đối mặt với nguy cơ cạn kiệt nghiêm trọng do hạn hán. Nằm giữa các thành phố Aydin, Denizli và Muğla, hẻm núi Arapapisti dài 26 km và sâu tới 380 m. Tuy nhiên, thì trong thời gian gần đây, mực nước trên sông đã giảm mạnh. Một cư dân ở thành phố Muğla đã đến thăm hẻm núi cho biết họ cảm thấy rất buồn vì nước đã vơi đi nhiều do hạn hán, từ đó khiến cho quang cảnh ở đây không còn đẹp như trước. Chúng ta cùng đến với những thông tin đáng chú ý về việc chống dịch Covid-19, thưa quý vị. Vài ngày sau khi Tổng thống Indonesia thông báo ý định nới lỏng các biện pháp phòng dịch Covid-19, thì mới đây Tổ chức Y tế Thế giới đã hối thúc nước này mở rộng phạm vi áp dụng lệnh phong tỏa nghiêm ngặt hơn để ứng phó với tình hình gia tăng số ca nhiễm mới và tử vong tại nước này do Covid-19. WHO đưa ra khuyến cáo này căn cứ vào đánh giá tình hình dịch bệnh thực tế tại quốc gia Đông Nam Á này, trong bối cảnh Indonesia đã trở thành một trong những điểm nóng dịch bệnh Covid-19 trên thế giới trong vài tuần qua, với số ca nhiễm mới tăng gấp 5 lần trong 5 tuần qua. Trong tuần này, thì số ca tử vong ghi nhận hàng ngày tại Indonesia đã vượt quá con số 1.300, đưa nước này vào danh sách những nước có số ca tử vong do Covid-19 hàng ngày cao nhất thế giới. Trong báo cáo mới nhất, WHO khẳng định, ngoài việc thực hiện nghiêm chỉnh các biện pháp y tế phòng dịch cộng đồng và hạn chế xã hội, Indonesia cần có hành động khẩn cấp để ứng phó với tình trạng lây nhiễm gia tăng mạnh
ghi nhận ở 13 trong tổng số 34 tỉnh của Indonesia hiện nay. Trong một báo cáo mới đây, thì các nhà khoa học châu Âu cho biết đã tìm thấy kháng thể COVID-19 sau khi thực hiện xét nghiệm mới đối với các mẫu máu được thu thập ở Ý vào đầu tháng 10 năm 2019. Nhiều người tin rằng phát hiện này đã làm củng cố thêm giả thuyết COVID-19 sớm đã lây lan ở Ý. Các nhà nghiên cứu tại Viện Ung thư Quốc gia Milan của Ý xác nhận trong một bài báo xuất bản gần đây rằng họ tìm thấy dấu vết của COVID-19 trong một số mẫu máu được lấy sàng lọc từ gần 960 tình nguyện viên bị ung thư phổi vào năm 2019 và 2020. Theo yêu cầu của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, thì 3 trong số mẫu máu trên được gửi đến phòng thí nghiệm Vismederi ở Siena, Ý và một cơ sở có liên kết với WHO tại Đại học Erasmus của Hà Lan để kiểm tra một lần nữa. Kết quả xét nghiệm từ 2 phòng thí nghiệm cho thấy các mẫu được thu thập tại Ý có kháng thể IgM kháng virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19. Ông Giovanni Apollon, một trong những nhà nghiên cứu, phát biểu, kết quả cuộc kiểm tra này lại cho thấy rằng những gì chúng tôi báo cáo trước đây ở những bệnh nhân không có triệu chứng là một bằng chứng rõ ràng cho việc virus SARS-CoV-2 đã sớm xuất hiện ở Ý. Tuy nhiên, thì các nhà nghiên cứu từ phòng thí nghiệm ở Hà Lan lại kết luận không có mẫu nào chứa mức kháng thể đủ cao để chứng minh được bệnh nhân có mắc COVID-19 hay không. Song cũng có ý kiến cho rằng virus ít hung hăng hoặc dễ lây lan hơn trong thời kỳ trước khi đại dịch bùng phát. Điều này đồng nghĩa với việc cần phải sử dụng các xét nghiệm có độ nhạy cao hơn để loại trừ các trường hợp dương tính giả. Chuyển sang một thông tin khác cũng liên quan đến đại dịch. Thưa quý vị, trong bối cảnh một nửa trong số 25 triệu người dân Úc đang phải sống trong các lệnh phong tỏa chặt chẽ, Thủ tướng Scott Morrison đã xin lỗi về việc chậm triển khai tiêm chủng vào thứ Năm 22 tháng 7 và nhấn mạnh rằng ông rất tiếc vì không thể đạt được mục tiêu tiêm chủng đưa ra hồi đầu năm. Một năm rưỡi sau đại dịch COVID-19, khoảng 13 triệu người dân Úc đang sống trong các lệnh phong tỏa nghiêm ngặt. Đến nay, chỉ hơn 11% dân số được tiêm chủng đầy đủ. Vaccine chính được sử dụng trong quá trình tiêm chủng là AstraZeneca. Tuy nhiên, thì loại vaccine này được khuyến cáo chỉ sử dụng cho những người trên 60 tuổi do nguy cơ đông máu, trong khi vaccine Pfizer có giới hạn độ tuổi ít hơn lại bị hạn chế nguồn cung. Trước áp lực ngày càng gia tăng, hôm thứ Năm, Thủ tướng Scott Morrison cho biết ông nhận trách nhiệm về những thách thức trong việc triển khai tiêm chủng của đất nước và ông nói rằng ông rất tiếc vì đến nay tỷ lệ tiêm chủng thấp hơn mục tiêu đặt ra vào đầu năm. Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác, hôm 22 tháng 7, Ủy ban tổ chức Olympic Tokyo 2020 thông báo đã sa thải ông Kentaro Kobayashi, giám đốc phụ trách tổ chức lễ khai mạc và bế mạc của sự kiện này, với cáo buộc có những phát ngôn nhạy cảm trong quá khứ. Quyết định này được ban tổ chức Thế vận hội đưa ra ngay thời điểm sự kiện thể thao đang được chờ đón nhất hành tinh, chỉ còn chưa đầy 36 tiếng sẽ được khai mạc. Trong một tuyên bố, thì bà Seiko Hashimoto, Chủ tịch Ủy ban tổ chức Olympic Tokyo 2020, xác nhận việc ban tổ chức đã sa thải đạo diễn Kentaro Kobayashi, người phụ trách chỉ đạo cho lễ khai mạc và bế mạc. Ông Kentaro bị cáo buộc có thái độ cợt nhã khi nói về Holocaust, một thảm họa diệt chủng người Do Thái trong Thế chiến thứ hai, tại một chương trình hài kịch vào 23 năm trước. Thay mặt ban tổ chức Olympic Tokyo 2020, bà Seiko chia sẻ, chúng tôi xin phép gửi lời xin lỗi chân thành đến các bên liên quan, cũng như người dân Tokyo và cả nước, vì đã để sự việc đáng tiếc này xảy ra chỉ một ngày trước khi lễ khai mạc diễn ra. Sự việc của ông Kentaro Kobayashi không phải trường hợp đầu tiên mà các quan chức tại Olympic Tokyo 2020 bị buộc phải sa thải vì hành động trong quá khứ. Trước đó, thì nhạc sĩ của lễ khai mạc, ông Keigo Oyamada đã từ chức sau khi ông bị phát hiện từng bắt nạt người khuyết tật từ thời trung học. Cựu chủ tịch Ủy ban Olympic Tokyo 2020, ông Yoshiro Mori cũng phải rời khỏi chức vụ với cáo buộc phân biệt giới tính vì ông nhận xét phụ nữ nói nhiều trong một bài phát biểu. Một tòa án Hồng Kông hôm thứ Năm 22 tháng 7 đã đưa ra phán quyết 3 năm đến 7 năm tù giam đối với 7 đối tượng có hành vi bạo loạn và cố ý gây thương tích. Bản án nêu rõ các đối tượng đã dùng gậy bóng chày, thanh sắt để tấn công người tham gia cuộc tuần hành và cả các phóng viên tác nghiệp tại một nhà ga xe lửa quận Nguyên Lãng, phía Bắc Hồng Kông vào ngày 21 tháng 7 2019, khiến hàng chục người bị thương. Phán quyết được tòa án đưa ra được xem như là hành động kiên quyết từ phía chính quyền trong việc xoa dịu dư luận. Tuy nhiên, khoảng chục người ủng hộ các bị cáo đã mang biểu ngữ tập trung bên ngoài tòa án phản đối bản án vì cho rằng những đối tượng trên bị oan khi những hành động của họ là bảo vệ quê hương. Theo truyền thông địa phương đưa tin, công ty dầu mỏ quốc gia Aramco của Ả Rập Xê Út vừa xác nhận bị rò rỉ dữ liệu và hiện đang bị tin tặc yêu cầu nộp 50 triệu đô la Mỹ tiền chuộc để xóa bỏ dữ liệu này.
Mới đây thì một trang web trên hệ thống Darknet, một mạng mã hóa Internet chỉ có thể được truy cập bằng các công cụ nặc danh đặc biệt, tuyên bố đang nắm giữ 1 terabyte dữ liệu của công ty dầu mỏ quốc gia Aramco của Ả Rập Xê Út. Trong một thông báo mới nhất thì Aramco xác nhận thông tin trên và cho biết web này yêu cầu 50 triệu đô la bằng tiền mã hóa để xóa bỏ số dữ liệu trên. Mặc dù thì Aramco không tiết lộ cụ thể chi tiết sự việc cũng như những thiệt hại, nhưng họ khẳng định vụ rò rỉ thông tin không xuất phát từ hành vi xâm nhập hệ thống và không ảnh hưởng đến hoạt động của công ty. Đồng thời, Aramco cũng nhấn mạnh sẽ tiếp tục triển khai các công tác bảo đảm an ninh mạng một cách nghiêm ngặt nhất. Sự việc trên là một trong những vụ tấn công an ninh mạng nhằm vào Aramco. Hồi năm 2012, thì công ty dầu mỏ quốc gia của Ả Rập Xê Út này đã trở thành nạn nhân của một loại virus tên là Shamoon. Theo ghi nhận, thì vụ tấn công đã khiến Aramco phải dừng hoạt động hệ thống và tiêu hủy hơn 30.000 máy tính. Ở một vụ việc tương tự vào năm 2017, một virus được cho là phiên bản khác của Shamoon đã xâm nhập hệ thống mạng trên khắp Ả Rập Xê Út và làm gián đoạn hệ thống máy tính tại Sharjah. Một công ty liên doanh giữa Aramco và Dow Chemical Co., công ty có trụ sở tại bang Michigan của Mỹ. Vâng, kính thưa quý vị, đến đây thì bản tin thế giới hôm nay trên kênh truyền hình FBNC cũng xin được khép lại. Thay mặt những người thực hiện chương trình, Phi Yến xin được cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.